Ở tập trước, Khoai và mọi người đã cùng nhau đi vào trong chợ phiên và có một cái bữa ăn sáng no nê ở đây. Ăn rất là nhiều món, 3-4 món lận. Và sau khi ăn uống no say và đi tham quan chợ phiên đã đời thì nguyên nhóm quyết định quay trở lại thị trấn Bắc Hà. Như là trong clip trước Khoai có chia sẻ là trong tập này mình sẽ cùng nhau đến nhà của chị Thư, một người dân địa phương mà Khoai và các bạn của Khoai đã gặp được khi mà ngày đầu tiên đặt chân tới Bắc Hà. Nhà chị Thư có rất nhiều mận và chị Thư hứa ngày hôm nay sẽ dẫn nguyên nhóm đi hái mận. Nhưng mà trước tiên nguyên nhóm sẽ đi ngủ một giấc. Sau mà giấc ngủ khoảng 1 tiếng đồng hồ thì chắc bây giờ sẽ đi kiếm gì đó ăn trưa mọi người. Do tối hôm qua kiểu ngủ trễ xong sáng nay dậy sớm để đi chợ phiên á, thành ra là ai cũng kiểu ngủ gà ngủ gật hết. Phía bên kia là công viên trung tâm của thị trấn Bắc Hà. Khoai thấy hình như là người ta cũng đang xây dựng thôi. Đông quá. Ngồi đây hả? Ui, con mèo nó mập vậy, nó có bầu. Đây luôn. Anh Bình là mời hai vợ chồng em một chén đây luôn. Anh thì có đi chung ở đây để có kết quả hai vợ chồng em ăn chung vào. Nhiêu? Cải cale đấy. À, cải keo quá. Cải keo rất là nhiều chất dinh dưỡng. Đây là nước luộc cải. Đúng rồi. Dạ rồi. Cái này là thịt ngựa xào với lại cải keo, cải xoăn. Hôm nay mình ăn rất là tốt cho sức khỏe mọi người. Mình ăn toàn là rau thôi. Ngon, không đắt. Ngọt. Cải keo mà mọi người hay sai sinh tố á, nhiều chất dinh dưỡng lắm, nhiều chất xơ. Chấm với muối chanh kiểu chua chua mặn mặn cũng hợp với mọi người. Ôi vậy em cảm ơn chị. Wow. Chị chủ quán cho mình một dĩa mận bự chà bá lửa luôn mọi người, nhìn đây. Mời mọi người ăn cơm. Xin 500 đồng cơm nào. Để chén anh để hỏi nói chăng. Đây là thịt ngựa nha, thịt ngựa xào với lại cải. Thì các bạn cứ thoải mái. Lạ lắm mọi người, nó kiểu mềm mềm. Có một xíu đàn hồi vì có gân á. Giòn giòn, ý là cảm giác là mình ăn mình thấy nó gần giống thịt bò mà nó có nhiều gân hơn. Cái rau xào vẫn còn giòn mà kiểu có tỏi rất là thơm. Thật ra thịt ngựa cũng không có khó ăn đâu mọi người, nó cũng dễ ăn, nó không có mùi gì đặc biệt, nó không có bị hôi hoặc gì hết. Đây là thịt trâu xào rau muống. Mềm nhưng mà vẫn có những cái thớ gân. Khi mà tiệm người ta xào chung với tỏi á, thì cái mùi tỏi phi hầu như nó át hết mùi của thịt trâu và thịt ngựa rồi. Nên ăn món này cảm giác liên tưởng đến món thịt bò xào rau muống. Thật ra thịt trâu không có phổ biến ở Việt Nam mình mọi người, tại vì thường bà con làm trồng lúa thì người ta rất là quý con trâu nên ít khi mà người ta dùng thịt trâu làm thực phẩm. Wow, nhìn hấp dẫn quá. Chị có bỏ một xíu lá chanh ở trên cái phần thịt gà rang. Lá chanh rất là thơm. Con gà này chị rang qua kiểu giống như mọi người có ăn thịt cháy cạnh ở ngoài mấy tỉnh ở ngoài Bắc không? Thì gà này chế biến công cách tương tự như vậy. Trong đây người ta rang với một xíu gừng nữa nè, để cho nó thơm á. Thịt gà thì nó vừa chắc á mọi người, không quá khô, nó vẫn còn độ ẩm, nó cũng không quá mềm. Trên đây thì còn có một cái loại gà đen nữa. Gà đen đó thì thường ở trong chợ phiên cũng sẽ có bán. Để bữa hôm sau mình đi chợ phiên khác mình sẽ ăn gà đen đó nha. Cho anh coi kết quả đi.
Bây giờ thì nguyên nhóm sẽ đi qua nhà của một chị rất đặc biệt. Đó là chị Thư. Chị Thư là cái chị hôm qua mà mình gặp ở trên thị trấn mà chị bán bắp với lại bán mận á. Cái chị rủ là ngày mai tụi em có rảnh thì nhớ sang nhà chị chơi nha. Nhà chị có nguyên một cái vườn mận rất nhiều trái mận. Bây giờ mình sẽ đi qua đó và mình sẽ hái mận. Khoai có đem theo mấy ký muối luôn để mà mình sẽ cùng thử ăn mận với nhiều loại muối khác nhau. Dạ chị. Đây đúng không? Dạ đúng rồi. Cái này em tặng chị mấy trái bơ em ở trên. Làm gì còn quà cáp gì nữa? Ở Tây Nguyên. Hai chị cầm đi. Rồi chị xin nhá. Dạ. Đi vào đây. Dạ. Anh. Wow. Hôm qua gặp chị ở trên thị trấn. Dạ. À, giới thiệu em, đây là vợ chồng chị. Dạ. Chồng chị. Em chào anh. Chỉ đơn giản thôi. Chú đến là khách quý anh Mi bỏ cho anh. Em cảm ơn anh. Say rượu rồi. Dạ. Phép. Không có đâu. Khách rượu kia không phải một được bạn này. Dạ. Bây giờ anh uống rượu, anh say rượu bạn nữa. Dạ. Anh ăn thử Anh nói đây là mận tả văn, là loại mận chín sớm và mắc hơn mận tam hoa luôn. Cái vườn anh cái này anh trồng nhiều nhưng mà nếu mà bây giờ ra ngoài chợ có đâu mà đem không có, không bao giờ có ra ngoài kia. Thế là từ buổi sáng đến giờ là có đi được vườn mận nhà ai chơi không? Dạ em có đi trộm mận nhưng mà dọc đường. Mận. Còn nếu mà tí đi vườn mận nhá, anh vườn mận tam hoa của to thật nhưng mà nó là khác loài này cơ, khác không phải loài này. Đấy. Nó có cái hậu ngọt nhiều hơn không? Có, bọn em có đi bộ được không? Bây giờ chị đưa lên vườn mận chị chơi. Dạ được. Em đi được. Bây giờ mọi người sẽ cùng nhau đi lên vườn mận. Đây, ở trên đấy dép anh đi anh phải mặc áo này này. Ở trên nó lạnh hơn ha anh? cái lục Dạ. mà thình ở trên đấy lạnh ấy. Dạ. Mặc cái này nhiều lúc đi nhanh còn lạnh nữa. Dạ. Lúc nào anh đi du lịch anh phải đi xuống chú Dạ. để biết. Anh đi vào cái mùa hè á, là có nhiều trái cây. Đúng rồi. Cũng là cái trùng với cái mùa mận của mình luôn. Mùa trái cây ở dưới miền Tây. Phía sau lưng Khoai là một cây vải rất là lớn, mấy chục năm. Anh còn kêu là có thể là cả 100 năm tuổi luôn. Nó bự chảng à, mà trái đỏ chét ở phía sau. Cái tán của nó, cái gốc nó đây nè, và tán nó rộng lắm. Đây. Nó phải mét, hơn mét rồi. Để có một trái này. Wow. Ngựa. Thầy ơi, cho mình trái này ngọt lắm. Nhìn cái mặt này kìa. Trời ơi, chua. Mà nó không nhiều nước nữa, nó chua lè à. Con trai với con dâu chị đấy. Dạ, xin chào. Dạ rồi. Nếu mà hai người là xe máy lên thoải mái luôn. Dạ, hồi nãy anh chị nói là cái vườn mận của anh chị là trái sẽ trĩu quả đó xà xuống mặt đất luôn. Cho nên Khoai đang rất hồi hộp để được nhìn thấy vườn mận đó. Bến Tre quê hương bọn em là không có đồi núi thứ này đâu nhỉ? Dạ đúng rồi. Quê em là chỉ đồng bằng thôi. Dạ. Nhưng mà cũng cây cối cũng xanh tốt giống như trên đây. Dạ. Nhưng mà ở dưới đấy là nóng hơn nhỉ? Dạ đúng rồi, ở trên đây thời tiết mát mẻ quanh năm đúng không chị? Ở Bắc Hà là mùa đông là lạnh gần ngang với Sapa đấy. Dạ. Đây, quả lê, quả lê. Dạ, nó còn nhỏ nhỏ xinh xinh. Đúng rồi, quả lê. Ngày mai nó sẽ to, một tháng mới to này. Mình cột cái cục đá về để cho nó thấp, mốt dễ hái hả chị? Nghĩa là biết cành nó xuống. Không có nó cao quá mình khó vặt. Dạ. Đây, vườn cam đây, vào đây. Đây. Nó còn xanh đây, phải anh vẫn xanh đây. Dạ. Đấy, xanh không? Con là xanh. Cái này chắc là bao nhiêu lâu nữa nó sẽ chín đỏ để hái được anh? Cái này phải gọi là 2 tuần, 2 đến 3 tuần đấy. 2 đến 3 tuần nữa lận. Bây giờ vẫn nhiều quả đỏ đây, gọi là mình hái dạ. trong một tháng. Em đụng vô cái nó rớt. Đây. Ui, anh để anh trồng mấy cây rau
Cải keo, cải xoăn đúng không anh? Cải le, cải xoăn. Dạ. Ở đây em thấy mọi người hay luộc cải đó ăn. Đây là giống mận tâm hoa. Tâm hoa. Nó còn nguyên một cái lớp phấn ở ngoài. Đấy. Và nó đã bắt đầu chuyển sang màu đỏ đỏ hồng hồng. Hả? Vườn mận này mình trồng được bao nhiêu năm rồi anh chị? 5 năm. 5 năm. Thường mình trồng bao nhiêu lâu nó sẽ có trái? Năm thứ hai đến thứ ba, năm thứ hai cũng có ít, năm thứ ba bắt đầu lác đác, năm thứ tư bắt đầu nhiều. Dạ. Vườn này là 5 năm. Ở dọc cái đường lên thì mọi người thấy là anh chị cũng có trồng mấy cây bắp, mấy cây ngô nữa. Tận dụng hết tất cả những khoảng đất trống. Tập thể dục đi. Ôi, mệt như vậy nhưng mà miệng vẫn đang ngốn một trái mận, tay vẫn đang cầm một trái mận. Không, chưa, từ từ. Lẹ chị. Không phải là một trái mận nha. 2 trái. Không nha. Đây. Một rổ mận. Ôi ôi, rổ mận bỏ vô trong áo đúng không? Ở trong kia mình cũng trồng cải hả chị? Vâng. Đây trồng cây này là cây súp lơ. Dạ. Trời, không biết sao chứ Khoai nhìn thấy mấy cái cây cải này Khoai thấy hấp dẫn quá. Súp lơ là bông cải đúng không anh chị? Đúng rồi. Dạ. Bông. Quá chừng này anh chị trồng sen ở trong cái vườn mận. Wow, cái này mới nhiều nè. Nam ơi, cây mận này quá trời luôn. Nó mỗi cái lá là nó có một cái trái luôn á. Cái to nữa, lại bự nữa. Bự chà bá lửa luôn á. Wow. Này có cái nhánh này nè. Gọi là như trái mận này nó giống như nó sinh đôi á mọi người, nó có 2 trái lớn trái nhỏ dính vô nhau. Trái này nó đỏ rực luôn nè. Nhưng mà mấy trái như vậy thì thường nó hay bị dọi mọi người, nó mềm rồi, nó bị chín cây quá mức á. Em này đứng một mình em. Xin phép được hái em gì à? Ồ, bự chà bá lửa luôn. Thôi bây giờ mình sẽ bôi ra. Trời ơi, sau cái lớp phấn đó chính là một cái màu sắc rất là quyến rũ. Chắc chắn là quyến rũ như vậy thì mình không thể nào chừa rồi, mình phải ăn thôi. Hướng sáng vô nha anh Bức ạ. Nguyên nhánh này nó chín hết rồi mà trái này cũng mập. Ở trong này em ơi. Ui là trời, mập lù luôn. Y chang mấy trái đào. Mình về mình đập cái quả này nát ra xong rồi mình thấy cái rau này mình trộn chung. Trộn chung vào ăn ngon lắm. Dạ. Ăn được nhiều. Dạ. Ôi em chưa ăn món đó bao giờ luôn. Tí nữa về chị làm cho ăn. Em xin cảm ơn. Tí nữa về để chú mà có cái lá này sạch chú có thằng bây giờ ăn bây giờ thế này à, bây giờ ăn thế này à? Dạ, ở đây em ăn thử luôn. Ngọt luôn. Dạ. Khác luôn mà. Dạ em thử liền. Đấy, chú vặt lại sạch không? Dạ em cảm ơn. Cầm tí và ăn một tí một lá kia. Ngon không? Mà nó thơm nữa. Đấy, và là cái lá tí tôi nó với đi với mận là ăn được rất là nhiều. Có thể mình ăn được 1 quả nha, nhưng mà mình có cả đấy tôi thì mình có thể ăn được gấp 3-4 lần, ăn được 4-5 quả. Bình thường mình ăn cái trái này không thì thấy nó có thể là nó chua, nếu không có muối mình sẽ không ăn được nhiều. Đấy. Nhưng mà đúng là ăn cái này vô nó ngọt, nó đỡ bị chua liền luôn á. Ngọt luôn, ngọt mà. Đúng không? Hôm nay mới biết bí quyết. Đấy, cái lá này anh gọi là anh chứ rất là nhiều anh không phá đi hết. Đây vậy cái con nó mọc nhiều đây đây. Dạ. Tí nữa về chị làm cho ăn. Cái con mọc nhiều lắm đây. Dạ. Là anh trồng để chừa đây để dành mình ăn mận. Ăn cùng mận. Dạ. Mình hái trái nào mình sẽ biết nó đạt tiêu chuẩn vậy chị? Là lúc mình hái thì mình cứ xem cái quả nó to hơn thì mình lọc ra luôn để làm mận trọn để bán. Dạ. Còn cái quả bé thì mình làm mận xô. Dạ.
Với cái màu của nó như thế nào là nó chín? Đây. Nó cỡ như vậy là được. Đây, như này là được. Dạ. Như này là được. Đấy. Dạ. Nếu mà xanh quá thì khách người ta lại không thích. Dạ. Thương lái người ta chỉ thích quả xanh. Khách ăn người ta cũng thích quả chín, quả chín ấy. Dạ. Người ta không thích quả xanh. Dạ. Đây em gái ơi, tí ra đây để chị vặt cho mấy ít về tí nữa về chỗ nghỉ ăn. Dạ. Em cảm ơn chị. Ôi chị thái nguyên nhánh luôn. Dạ. Rồi. Đẹp quá vậy. Ôi cái nhánh mận nó đẹp thiệt luôn á. Đây là 1 kg muối Tây Ninh. Anh chị có bao giờ ăn mận chung với muối này chưa? Không, bọn chị chỉ ăn với muối ớt. Vậy anh chị ăn thử xem. Đây là muối ở miền Nam. Loại muối đầu tiên là muối cất tôm. Muối chép. Dạ. Em biết là muối chép. Chị thử không? Không. Cay nhỉ? Muối chép. Còn đây là muối nhuyễn. Cứ lên vườn là cứ hái tự nhiên ăn. Dạ em cảm ơn chị. Đây có một bịch muối khủng khiếp hơn. Tụi em đem tới 1 kg muối lận. Đây là lời hứa của mình đem 1 kg muối Tây Ninh lên thì thật sự là mình đem thiệt 1 kg muối. Ngồi lấy cá nữa cho chị. Ăn thử nhá. Dạ. Ngon. Ngon thật. Chị có thấy cay không? Bình thường, ngon. Dạ. Này là quê của em. Ở miền Nam. Chị về là cho chị xin một túi. Dạ. Túi. Em có nhiều loại lắm, em có nhiều loại muối. Đây là một loại muối khác. Đây là muối có con tôm, con tép ở trong luôn. Là mắm tép. Dạ, nó sẽ có mùi tép. Nhưng mà anh chị ăn mận quen rồi không cảm thấy nhăn mặt ha? Không. Dạ. Ăn quen rồi. Dạ. Nên là bọn chị ở đây tiếp xúc với cây mận này là từ thuộc còn bé rồi. Dạ. Đây là mận tam hoa. Cũng trồng nhiều từ ngày xưa đấy. Dạ. Nhiều rồi, nhưng mà ngày xưa là nghĩa là các cụ ngày xưa là không chịu trồng. Dạ. Chỉ trồng xung quanh nhà 1-2 cây để ăn thôi. Dạ. Số lượng không nhiều. Số lượng nó ít. Dạ. Thì bắt đầu từ mấy năm nay thì mới bắt đầu ai cũng phát sinh thêm, ai cũng trồng thêm nhiều ấy. Tại nổi tiếng dần mà ở tất cả quê em mà người ta vẫn ăn mà. Em sẽ ăn thử. Em sẽ kiếm một trái mận. Đúng rồi. Không phải là chín ấy. Dạ. Không đâu. Đừng nói để cho bầu nó phát đập phát nó chết rồi. Làm gì đâu. Rồi. Tại mình đói thịt. Đói thịt. Đây. Ở đây này, chị đập nhá. Dạ. Ôi dạ, chị mới đập một con muỗi. Nó xấu. Đây nè, đang đầu em. Ủa nhai kêu gọp luôn anh hai. Nó giòn ha. Mận giòn, chua, có hậu ngọt, hơi có vị chát vỏ nhẹ thôi. Thôi mình ăn với lại muối Tây Ninh, nó kết hợp. Đây là trái mận lúc nãy ở nhà anh chị. Đấy, cái vỏ nó đỏ và bóng hơn. Nó khác hẳn hoàn toàn luôn, Nó nhỏ hơn nè. Nhưng mà cái giá nó sẽ cao hơn cái loại này. Cái mận bên đây mắc hơn. Mận này nó phải gấp, nó phải mận này bây giờ nếu mà thị trường nó phải có 70 mà cái này khoảng 30.000 một cân rồi, cái này nó sẽ gấp nhiều lần cái này. Là cái trái mận lúc nãy mình ăn ở trong phòng nhà của anh chị á. Hết cái đêm 1 tháng trước rồi. Dạ. Mận này tên là gì anh? Gọi là mận tả van chín sớm. Mận tả van chín sớm. Hết 1 tháng trước rồi. Nó giòn. Cái vị nó khác mận tàu hoa rất là nhiều. Nó nghiêng về vị ngọt nhiều hơn. Đấy. Mận này ăn nó sẽ không có bị chua. Mà ai mà thích ăn ngọt thì Khoai nghĩ chắc sẽ thích mận này. Mà mận này Khoai anh đã nói để tủ lạnh cả mấy tuần rồi nhưng mà ăn vẫn rất là giòn. Gần tháng rồi. Lấp ló đằng sau những cái lá này là một cái bờ mận quyến rũ. Nó lú nguyên cái phần rãnh của nó, phần khe của nó ra mọi người. Màu đỏ hồng mình sẽ bứt. Nó không hề chua, ngọt, vị y chang trái đào. Mọi người uống cái trà đào á thì cái mùi và cái vị giống như vậy luôn, mà nó ngọt.
Mà cái vị ngọt này khác hoàn toàn với việc mình mua mận về nhà rồi mình để nó chín á. Tại vì cái trái mận này nó chín trên cây. Vì nó chín trên cây cho nên là cái vị ngọt của nó cũng đậm hơn. Đi ấy, thì qua nhà chị cho vài cân để chị ăn. Ui, em cảm ơn chị. Chị chụp với anh đi. Hai anh chị chụp chung thôi. Tụi em sẽ photoshop. Ở nhà không mặc đẹp đi, bảo thêm không mặc đẹp. Không, tụi em sẽ chỉnh hình đẹp thiệt đẹp luôn. Anh ơi, anh ôm em chị đi anh. Anh ôm em chị đi. Dạ đúng rồi. Trời ơi. Quá đẹp luôn. Anh chị mình nhìn nhau cái đi anh chị ơi. Nhìn. Rồi, anh ơi hôn chị đi anh. Thôi thằng này nó phát huy. Hôn chị đi anh ơi. Trời ơi. Anh ơi hôn chị đi. Hôn đi anh, hôn thiệt đi. Hồi xưa tới giờ mọi người nghe nói tới mận thì thường mọi người sẽ nghĩ tới là mận ở Mộc Châu đúng không? Nhưng mà ở miền Bắc thì có một cái vùng trồng mận cũng rất là ngon là mận Tam Hoa của Bắc Hà. Ở Bắc Hà còn có rất nhiều những giống mận khác, cho nên nếu có dịp mà ghé Bắc Hà thì nhớ tham quan những cái vườn mận như vậy nha. Bây giờ thì Khoai với lại mọi người sẽ cùng nhau đi về nhà. Và hôm nay là một ngày rất là vui và may mắn luôn á. Là cảm giác là mình được trải nghiệm rất là nhiều điều mới mẻ. Không biết nữa. Mọi người nhớ bấm đăng ký, bấm like, bấm chia sẻ nếu mà thích clip này. Có gì chưa hài lòng thì nhớ bình luận phía dưới, Khoa sẽ đọc nha. Bye bye, hẹn gặp lại. Trái mận vẫn còn chưa ăn xong. Ở tập kế tiếp chúng ta sẽ cùng nhau đi lên một cái đỉnh đồi. Và ở trên đây có một ngôi nhà nhỏ. Trong ngôi nhà nhỏ này sẽ là một bữa ăn rất là thịnh soạn. Đăng ký, bấm like và nhớ ủng hộ Khoa ở những clip sau nha. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại mọi người.